Giả sử bạn là một học sinh giỏi nhất trường, vậy thì bạn phải làm những gì để trở thành một học sinh giỏi như vậy? Mình đoán bạn phải đi học thường xuyên nè và chú ý nghe thầy cô giảng, đúng không? Như vậy là vẫn chưa đủ, bạn còn phải làm những gì nữa nào? Nếu bạn suy nghĩ một chút, bạn sẽ thấy để trở thành một học sinh giỏi, bạn bắt buộc phải tránh phạm lỗi mỗi lần làm bài kiểm tra và tránh thất bại càng ít càng tốt. Thử nghĩ xem, nếu mục tiêu của bạn là đạt số điểm cao trong các kỳ thi hay bài kiểm tra, bạn bắt buộc phải trả lời đúng hết các câu hỏi ngay lần đầu tiên. Bạn sẽ không có cơ hội làm bài kiểm tra ấy lần nữa. Nói cách khác, bạn cố gắng tìm mọi cách để tránh mắc lỗi và chọn câu trả lời đúng duy nhất cho từng câu hỏi. Dần dần bạn sẽ trở nên sợ mắc lỗi trong những bài kiểm tra hay kỳ thi như lửa sợ nước. Bởi vì thất bại và mắc lỗi càng ít thì thành tích học tập của bạn sẽ càng cao. Ở đây, bạn vô tình học được một bài học là thất bại là một điều gì đó đáng để xấu hổ và nên tránh bằng mọi giá. Nhưng trong cuộc sống, sợ bị thất bại là lý do chính bạn không thành công như bạn muốn. Thử nghĩ xem, có bao giờ bạn thấy ai đó tập đi xe đạp hay xe máy lần đầu tiên và biết đi ngay mà không hề bị té, đúng không nào? Có bao giờ bạn thấy ai đó đi học bơi mà không bị uống nước và biết bơi ngay chỉ sau một lần thử? Mình dám chắc câu trả lời của bạn là không. Thử tưởng tượng xem, nếu như nhà bác học Thomas Edison bỏ cuộc sau lần đầu cố gắng sáng chế ra cái bóng đèn, thì chúng ta có thể sẽ phải dùng lửa để thắp sáng đường phố và nhà của chúng ta hiện nay. Trên thực tế, sau khi thất bại đến vài ngàn lần, ông Thomas Edison mới sáng chế thành công chiếc bóng đèn như bạn biết ngày hôm nay. Vậy thì khi bạn muốn phát minh ra một cái gì đó mới mẻ, làm một điều gì đó sáng tạo hay làm những điều mà chưa ai làm, bạn chắc chắn sẽ thất bại. Có bao giờ bạn gặp một đứa trẻ đến tuổi tập đi và bị té sau một lần tập và nó nói với bạn: "Hay à, cháu tập đi bằng 2 chân một lần rồi mà không được. Thôi thay vì tập đi bằng 2 chân, cháu bò bằng 4 chân cũng được. Với lại bò bằng 4 chân an toàn hơn nhiều mà không bị té nữa chứ." Một ví dụ thật nực cười đúng không nào? Nếu bạn suy nghĩ một chút, bạn sẽ thấy sự liên kết giữa việc tập đi bộ lúc bạn còn bé và việc thử làm một việc đó mới. Bạn không biết khi nào mình sẽ làm được việc đó, nhưng nếu bạn cố gắng và tiếp tục đứng dậy sau mỗi lần vấp ngã, chắc chắn một lúc nào đó bạn sẽ thành công. Có thể bạn không biết chắc chắn mình nên làm như thế nào, nhưng nếu bạn dám thử và làm quen với việc thất bại nhiều lần, chắc chắn một lúc nào đó bạn sẽ thành công. Như người xưa có câu, thất bại là mẹ của thành công. Mỗi lần thất bại, bạn học được một bài học từ thất bại đó. Phỏng vấn xin việc thất bại giúp bạn trở nên thuyết phục hơn trong những lần phỏng vấn trong tương lai. Các mối quan hệ thất bại dạy cho bạn cách giao tiếp tốt hơn trong tương lai. Và cuối cùng, thất bại là cách duy nhất để bạn học hỏi và phát triển bản thân. Nói tóm lại, mặc dù trường học là nơi chúng ta có thể học được nhiều điều mới và thú vị, nhưng trường học cũng dạy cho bạn những bài học vô cùng tiêu cực. Một trong những bài học đó là việc xem thất bại là một điều gì đó đáng để xấu hổ và nên tránh bằng mọi giá. Mình đoán là bây giờ bạn đang nghĩ trong đầu, mình hiểu những gì bạn đang nói và mình cũng biết là thất bại là điều cần thiết để thành công, nhưng nói thì tất nhiên dễ hơn làm rồi. Quan trọng hơn hết là làm thế nào để ứng dụng được sự hiểu biết đó vào trong thực tế đây. Mỗi lần bạn làm một việc gì đó bạn chưa từng làm và lo sợ mình sẽ thất bại, hãy tự hỏi mình câu hỏi sau: có ai biết đi xe đạp, đi xe máy và biết bơi ngay lần đầu tiên không? Nhắc nhở bản thân bằng cách này sẽ giúp bạn dũng cảm hơn khi phải đối mặt với một việc gì đó mới và bạn chưa từng làm trước đó. Vậy nhé, chúc bạn thành công. Mình là Khoan và hãy làm chủ chính bạn.